Người càng cố gắng tìm kiếm sự bình an trong tâm hồn thì càng cảm thấy bất an. Đây chính là nghịch lý mà hàng triệu người đang mắc phải khi họ chạy đua theo các khóa tu tâm linh đắt tiền, đọc hàng trăm cuốn sách phát triển bản thân, nhưng vẫn cảm thấy trống rỗng và mệt mỏi hơn bao giờ hết. Tại sao lại như vậy? Bởi vì họ đang tìm kiếm ở bên ngoài thứ vốn đã sẵn có bên trong. Trong suốt 40 năm tu tập và nghiên cứu về tâm linh, tôi đã chứng kiến biết bao người sa vào cái bẫy của việc biến tâm linh thành một cuộc chạy đua thành tích. Họ đếm số giờ thiền định, số lần tụng kinh, số khóa tu đã tham gia như thể đó là những con số KPI trong công việc. Nhưng Đức Phật đã dạy rằng con đường giác ngộ không phải là con đường của sự tích lũy, mà là con đường của sự buông bỏ. Phần 1. Hiểu đúng về tâm linh là gì? Tâm linh không phải là một thứ gì đó huyền bí, xa vời hay siêu nhiên như nhiều người vẫn nghĩ. Tâm linh chính là khả năng nhận thức sâu sắc về bản chất của cuộc sống, về mối liên hệ giữa con người với vũ trụ, và quan trọng nhất là sự hiểu biết về chính mình. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy rằng tất cả mọi thứ đều bắt nguồn từ tâm. Tâm dẫn đầu mọi pháp, tâm làm chủ, tâm tạo tác tất cả. Điều này có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là thế giới mà chúng ta đang trải nghiệm không phải là một thực tại khách quan tuyệt đối, mà là một thực tại được tạo nên bởi cách nhìn nhận và diễn giải của tâm thức chúng ta. Ví dụ, cùng một cơn mưa, người nông dân nhìn thấy niềm vui vì ruộng đồng được tưới mát. Người đang định đi picnic lại thấy thất vọng vì kế hoạch bị phá hỏng. Cơn mưa vẫn là cơn mưa, nhưng trải nghiệm của mỗi người lại hoàn toàn khác nhau. Đây chính là lý do tại sao phát triển tâm linh không phải là việc thay đổi thế giới bên ngoài, mà là việc chuyển hóa cách nhìn nhận của chúng ta về thế giới đó. Trong truyền thống Phật giáo, có một câu chuyện về Ngài Huệ Năng, vị tổ thứ 6 của Thiền tông Trung Hoa. Khi còn là một người tiều phu nghèo khó, không biết chữ, ông nghe được câu kinh trong Kinh Kim Cang và đột nhiên tỉnh ngộ. Điều gì đã xảy ra? Không phải ông học được một kiến thức mới, không phải ông có được một năng lực siêu nhiên, mà ông đột nhiên nhận ra bản chất thật sự của tâm mình vốn đã luôn thanh tịnh và sáng suốt. Đây là điều mà nhiều người không hiểu về tâm linh. Họ nghĩ rằng tu tập là để đạt được một thứ gì đó mới, trong khi thực tế là để nhận ra thứ vốn đã có sẵn. Giống như mặt trời luôn tỏa sáng phía sau những đám mây, chúng ta không cần tạo ra mặt trời mới, chỉ cần để những đám mây tan đi. Phần 2. Những rào cản trong việc phát triển tâm linh. Trong thời đại hiện nay, có 3 rào cản lớn ngăn cản con người phát triển tâm linh một cách chân chính. Rào cản thứ nhất, tâm lý tiêu dùng tâm linh. Chúng ta đang sống trong một xã hội tiêu dùng, nơi mọi thứ đều có thể được mua bán, kể cả tâm linh. Các khóa học phát triển bản thân, các buổi workshop về mindfulness, các chuyến du lịch tâm linh đến Ấn Độ hay Tây Tạng, tất cả đều được đóng gói thành những sản phẩm để tiêu thụ. Người ta chi hàng nghìn đô la để ngồi thiền trong những resort sang trọng, mua những viên pha lê được cho là có năng lượng đặc biệt, hay tham gia những buổi ceremony với các loại thảo dược psychedelic. Nhưng họ quên mất rằng những bậc thầy vĩ đại nhất trong lịch sử đều đạt được giác ngộ trong sự đơn giản tột cùng. Đức Phật ngồi thiền dưới cội bồ đề với chiếc y cũ và bát khất thực. Thiền sư Vô Môn Huệ khai chỉ có một chiếc áo vá trăm mảnh. Thánh Gandhi sống với 2 bộ khố và một đôi dép. Sự giác ngộ không thể được mua bằng tiền, nó chỉ có thể đến từ sự chuyển hóa nội tâm sâu sắc. Rào cản thứ 2, tham vọng tâm linh. Đây là một nghịch lý thú vị. Nhiều người bắt đầu con đường tu tập để vượt qua cái tôi, nhưng lại biến việc tu tập thành một cách để nuôi dưỡng cái tôi. Họ tự hào về số năm đã tu tập, về những trải nghiệm tâm linh đặc biệt mà họ có được, về việc họ ăn chay, ngồi thiền mỗi ngày hay theo một vị thầy nổi tiếng nào đó. Trong kinh điển Phật giáo có câu chuyện về một vị tỳ kheo đến gặp Đức Phật và khoe rằng mình đã tu tập tinh tấn, giữ giới luật nghiêm ngặt trong nhiều năm. Đức Phật hỏi, vậy tâm ông đã được an lạc chưa? Vị tỳ kheo im lặng. Đức Phật nói tiếp, nếu tâm chưa an lạc thì việc tu tập của ông chỉ là hình thức bên ngoài.
Đây là bài học quan trọng. Tu tập không phải để trở thành một ai đó đặc biệt. Tu tập là để nhận ra rằng không có gì đặc biệt cả, và trong sự bình thường đó mới có sự an lạc thực sự. Rào cản thứ ba, tách biệt tâm linh với cuộc sống thường ngày. Nhiều người nghĩ rằng tâm linh là một lĩnh vực riêng biệt, tách rời khỏi cuộc sống hàng ngày. Họ dành 1 giờ mỗi sáng để ngồi thiền, rồi dành 23 giờ còn lại sống trong vô thức. Họ đọc sách tâm linh nhưng vẫn cáu gắt với người thân. Họ nói về lòng từ bi nhưng vẫn ganh tị với đồng nghiệp. Đây không phải là tu tập chân chính. Thiền sư Nhất Hạnh dạy rằng rửa bát cũng có thể là thiền, đi bộ cũng có thể là thiền, thậm chí lái xe trong cảnh tắc đường cũng có thể là một cơ hội để tu tập. Điều quan trọng không phải là làm gì, mà là làm với tâm thức tỉnh giác như thế nào. Phần 3. Nền tảng của sự phát triển tâm linh. Chánh niệm sống với sự tỉnh thức. Chánh niệm hay thiền định không phải là một khái niệm mới. Nó đã được Đức Phật dạy cách đây hơn 2.500 năm và là nền tảng của mọi sự tu tập. Nhưng chánh niệm là gì? Đơn giản, chánh niệm là khả năng nhận biết rõ ràng những gì đang xảy ra trong khoảnh khắc hiện tại, không phán xét, không đánh giá, chỉ đơn thuần quan sát. Khi bạn uống một tách trà, bạn có thực sự uống trà hay đang nghĩ về công việc, về hóa đơn phải trả, về cuộc cãi vã hôm qua? Khi bạn ôm con, bạn có thực sự hiện diện với đứa trẻ hay đang lên kế hoạch cho ngày mai? Khi bạn ăn cơm, bạn có cảm nhận được hương vị của từng hạt cơm hay chỉ nhai nuốt vội vàng để kịp xem phim? Đây là thực tế của hầu hết mọi người. Họ sống nhưng không thực sự sống. Họ có mặt nhưng không thực sự hiện diện. Trong một nghiên cứu của Đại học Harvard năm 2010, các nhà khoa học phát hiện rằng con người dành gần 47% thời gian tỉnh thức để lang thang trong quá khứ hoặc tương lai, không tập trung vào hiện tại. Và điều đáng chú ý là những người có tâm trí lang thang nhiều thường cảm thấy ít hạnh phúc hơn, bất kể họ đang làm gì. Vậy làm thế nào để phát triển chánh niệm? Không cần phải ngồi thiền hàng giờ trên đỉnh núi. Bạn có thể bắt đầu ngay với những hoạt động đơn giản nhất. Khi đánh răng buổi sáng, hãy thực sự đánh răng. Cảm nhận bàn chải chạm vào răng, vị của kem đánh răng, âm thanh của nước chảy. Khi đi bộ từ nhà ra xe, hãy cảm nhận từng bước chân chạm đất. Đừng vội vàng trong tâm trí về những việc phải làm. Khi ngồi làm việc, cứ mỗi giờ hãy dừng lại vài giây, hít thở sâu 3 lần và nhận biết cơ thể mình đang ngồi như thế nào, có căng thẳng ở đâu không. Đây là những bài tập đơn giản nhưng có sức mạnh chuyển hóa lớn nếu thực hành đều đặn. Từ bi, trái tim của tâm linh. Từ bi không chỉ là một cảm xúc tốt đẹp. Trong Phật giáo, từ bi là một trong những phẩm chất quan trọng nhất của tâm giác ngộ. Nhưng từ bi thực sự là gì? Từ là mong muốn mang lại hạnh phúc cho mọi chúng sinh. Bi là mong muốn giúp mọi chúng sinh thoát khỏi khổ đau. Điều quan trọng cần hiểu là từ bi không phải là một cảm xúc mềm yếu hay tình cảm suồng sạt. Từ bi chân chính đòi hỏi sự dũng cảm và trí tuệ. Dalai Lama thường nói rằng từ bi không có nghĩa là chấp nhận mọi hành vi sai trái. Đôi khi từ bi có nghĩa là nói không, là đặt ranh giới, là không cho phép người khác làm tổn thương mình hay người khác. Nhưng làm thế nào để phát triển lòng từ bi trong cuộc sống hàng ngày? Bắt đầu với chính mình. Đây là điều mà nhiều người bỏ qua. Họ cố gắng yêu thương người khác trong khi lại khắt khe và phán xét chính mình. Nhưng làm sao bạn có thể cho đi thứ mà bạn không có? Mỗi khi bạn mắc lỗi, thay vì tự trách mắng, hãy đối xử với mình như cách bạn đối xử với một người bạn thân, nhẹ nhàng, kiên nhẫn, thấu hiểu. Sau đó, mở rộng lòng từ bi đến những người xung quanh. Khi gặp một người lái xe hung hăng trên đường, thay vì tức giận, hãy nghĩ rằng có lẽ họ đang gặp áp lực nào đó trong cuộc sống. Khi đồng nghiệp cư xử khó chịu, hãy nhớ rằng mọi người đều có những nỗi khổ riêng mà ta không biết. Khi con cái không nghe lời, hãy nhìn sâu hơn để thấy nhu cầu thực sự đằng sau hành vi của chúng. Đây không phải là biện minh cho hành vi xấu,
mà là cách để không bị cuốn vào vòng xoáy của sự tức giận và oán hận. Trí tuệ, ánh sáng soi đường. Trong Phật giáo, trí tuệ không phải là kiến thức hay thông minh. Trí tuệ là khả năng nhìn thấu bản chất thực của mọi sự vật. Có 3 đặc tính cơ bản mà trí tuệ giúp ta nhận ra. Vô thường, mọi thứ đều thay đổi. Khổ, không có gì mang lại sự thỏa mãn vĩnh viễn. Vô ngã, không có cái tôi cố định và độc lập. Hiểu được 3 điều này không phải qua lý thuyết mà qua trải nghiệm trực tiếp sẽ mang lại sự giải thoát. Ví dụ về vô thường. Khi bạn thực sự hiểu rằng mọi thứ đều vô thường, bạn sẽ không quá bám víu vào những gì mình có, cũng không quá tuyệt vọng khi mất mát. Bạn sẽ trân trọng từng khoảnh khắc với người thân vì biết rằng không có gì là mãi mãi. Bạn sẽ không quá lo lắng về khó khăn hiện tại vì biết rằng nó cũng sẽ qua đi. Nhà vật lý học Heraclitus đã nói không ai tắm 2 lần trên cùng một dòng sông. Đây không chỉ là một ẩn dụ triết học mà là thực tại của cuộc sống. Vần 4. Thực hành tâm linh trong từng khoảnh khắc. Buổi sáng, khởi đầu với ý thức tỉnh thức. Cách bạn bắt đầu một ngày sẽ định hình cả ngày đó. Thay vì nhảy ra khỏi giường và lao vào guồng quay cuộc sống, hãy dành vài phút để thiết lập ý định cho ngày mới. Khi mở mắt, đừng vội với tay lấy điện thoại. Hãy nằm yên vài giây, cảm nhận hơi thở, cảm ơn vì được tỉnh dậy trong một ngày mới. Đức Phật dạy rằng mỗi ngày mới là một cơ hội để tái sinh. Người hôm qua đã qua đi, người hôm nay có thể chọn cách sống khác. Một bài tập đơn giản mà hiệu quả. Trước khi ra khỏi giường, hãy đặt 3 câu hỏi. Hôm nay tôi muốn trở thành người như thế nào? Hôm nay tôi muốn mang lại điều gì cho thế giới? Hôm nay tôi sẽ thực hành phẩm chất nào? Đây không phải là lập kế hoạch công việc mà là thiết lập ý định về cách hiện diện trong thế giới. Trong công việc, biến căng thẳng thành cơ hội tu tập. Nơi làm việc thường là môi trường đầy áp lực và thử thách, nhưng đó cũng chính là đạo tràng tốt nhất để tu tập. Khi bị sếp chỉ trích, đó là cơ hội để tu tập kiên nhẫn. Khi gặp deadline căng thẳng, đó là cơ hội để tu tập bình tĩnh. Khi đồng nghiệp không hợp tác, đó là cơ hội để tu tập từ bi. Thiền sư Suzuki Roshi có câu nói nổi tiếng: nếu tâm bạn thanh thản như mặt nước hồ phẳng lặng, thì ngay cả khi có sóng nổi lên, bạn vẫn có thể thấy sóng chỉ là sóng. Áp dụng điều này vào công việc có nghĩa là gì? Có nghĩa là bạn vẫn làm việc chăm chỉ, vẫn giải quyết vấn đề, vẫn đáp ứng yêu cầu, nhưng không để mình bị cuốn vào drama và căng thẳng không cần thiết. Một kỹ thuật cụ thể, kỹ thuật stop. Stop, dừng lại những gì đang làm. T. Take a breath, hít thở sâu. B. Observe, quan sát tình huống và cảm xúc của mình. B. Proceed, tiếp tục với sự tỉnh thức. Khi email khó chịu xuất hiện, khi cuộc họp trở nên căng thẳng, khi dự án gặp trục trặc, hãy áp dụng stop. Chỉ vài giây thôi, nhưng có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn phản ứng. Trong các mối quan hệ, tu tập qua gương của người khác. Các mối quan hệ là tấm gương phản chiếu rõ nhất tâm thức của chúng ta. Những gì làm ta khó chịu ở người khác thường là những gì ta chưa chấp nhận ở chính mình. Những gì ta ngưỡng mộ ở người khác thường là tiềm năng chưa được phát triển trong ta. Ramdas, một nhà tâm linh học nổi tiếng, từng nói: nếu bạn nghĩ mình đã giác ngộ, hãy về thăm gia đình một tuần. Điều này nói lên sự thật rằng những người thân thiết nhất thường là thầy dạy tâm linh tốt nhất của chúng ta, dù họ không hề biết điều đó. Vợ chồng cãi nhau không chỉ về việc ai rửa bát hay ai đổ rác. Đằng sau những xung đột tưởng chừng nhỏ nhặt là những nhu cầu sâu xa chưa được đáp ứng, nhu cầu được tôn trọng, được lắng nghe, được yêu thương. Khi nhận ra điều này, thay vì cố thắng trong cuộc cãi vã, hãy tự hỏi điều gì thực sự quan trọng ở đây, tình yêu hay cái tôi. Buổi tối kết thúc ngày với lòng biết ơn. Cách kết thúc một ngày cũng quan trọng như cách bắt đầu. Trong truyền thống Phật giáo có thực hành gọi là hồi hướng công đức. Đó là việc chia sẻ mọi điều tốt đẹp ta đã làm trong ngày cho tất cả chúng sinh. Nhưng trước khi hồi hướng, hãy nhìn lại ngày đã qua với lòng biết ơn.
Biết ơn không phải vì mọi thứ đều tốt đẹp, mà biết ơn vì có cơ hội trải nghiệm, học hỏi và phát triển. Biết ơn cả những khó khăn vì chúng giúp ta mạnh mẽ hơn. Biết ơn cả những thất bại vì chúng dạy ta khiêm tốn. Biết ơn cả những người làm ta tổn thương vì họ giúp ta học về tha thứ. Một bài tập trước khi ngủ: nhớ lại 3 điều trong ngày. Một điều làm bạn biết ơn, một điều bạn đã học được, một điều bạn muốn làm khác vào ngày mai. Đây không phải là tự phán xét hay hối tiếc, mà là học hỏi với lòng từ bi với chính mình. Phần 5. Vượt qua thử thách trên con đường tâm linh. Khi nghi ngờ nổi lên, có những lúc bạn sẽ nghi ngờ liệu mình có đang tự lừa dối, liệu mọi thứ này có thực sự có ý nghĩa. Đây là điều bình thường và thậm chí cần thiết. Đức Phật không bao giờ yêu cầu ai tin tưởng mù quáng. Ngài nói, đừng tin điều gì chỉ vì nghe nói, chỉ vì truyền thống, chỉ vì nhiều người nói vậy. Hãy tự mình kiểm nghiệm. Nghi ngờ không phải là kẻ thù của đức tin. Nghi ngờ là người bạn giúp đức tin trở nên sâu sắc hơn. Khi nghi ngờ xuất hiện, đừng vội phủ nhận hay chạy trốn. Hãy ngồi với nó, lắng nghe nó, hiểu nó đến từ đâu. Có phải vì bạn không thấy kết quả nhanh như mong đợi? Có phải vì người xung quanh không hiểu và không ủng hộ? Có phải vì bạn so sánh mình với người khác? Mỗi câu hỏi là một cơ hội để đào sâu hơn vào sự thực hành của mình. Khi cô đơn trên con đường tâm linh đôi khi là con đường cô độc. Khi bạn thay đổi, những người xung quanh có thể không hiểu, bạn bè cũ có thể cảm thấy xa cách, gia đình có thể lo lắng bạn đang đi lạc hướng. Nhưng hãy nhớ rằng cô đơn không phải là cô độc. Cô đơn là khi bạn một mình và cảm thấy thiếu kết nối. Cô độc là khi bạn một mình nhưng cảm thấy trọn vẹn. Rumi, nhà thơ Sufi vĩ đại, đã viết: đừng cảm thấy cô đơn, cả vũ trụ đang ở bên trong bạn. Khi cảm thấy cô đơn trên con đường, hãy nhớ rằng có hàng triệu người khắp thế giới cũng đang đi cùng hướng với bạn. Có thể không gặp mặt nhưng tâm hướng về một. Khi thử thách quá lớn, cuộc sống không ngừng thử thách chúng ta. Bệnh tật, mất mát, thất bại, đau khổ, chúng đến không báo trước. Trong những lúc như vậy, mọi lý thuyết tâm linh dường như tan biến. Lúc đó, bạn cần gì không phải là triết lý cao siêu, mà là sức mạnh để vượt qua từng ngày. Pema Chodron, ni sư Phật giáo Tây Tạng, dạy rằng khi mọi thứ sụp đổ, đó chính là lúc con đường thực sự bắt đầu. Đau khổ không phải là dấu hiệu bạn tu tập sai. Đau khổ là một phần của cuộc sống, là cơ hội để tu tập sâu hơn. Trong Tứ Diệu Đế, Đức Phật không hứa hẹn cuộc sống không có khổ. Ngài chỉ ra con đường để chuyển hóa khổ thành trí tuệ và từ bi. Phần 6. Tích hợp tâm linh vào thời đại số. Công nghệ và tâm linh. Chúng ta sống trong thời đại mà điện thoại thông minh quan trọng hơn ví tiền, mạng xã hội thân thiết hơn hàng xóm láng giềng. Liệu tâm linh có chỗ đứng trong thế giới số này? Câu trả lời là có, nhưng cần có trí tuệ để sử dụng. Công nghệ không tốt cũng không xấu, nó là công cụ. Vấn đề là ta sử dụng nó như thế nào. Bạn có thể dùng điện thoại thông minh để lướt Facebook vô thức hàng giờ, hoặc dùng nó để nghe câu chuyện Phật Pháp, tham gia đoàn thể Phật giáo trực tuyến, đặt nhắc nhở để thực hành chánh niệm. Bạn có thể để các báo cáo nhắc nhở làm gián đoạn mọi khoảnh khắc bình yên, hoặc tắt chúng đi và chỉ chết khi thực sự cần thiết. Một nghiên cứu cho thấy người trưởng thành trung bình check điện thoại 96 lần mỗi ngày. Đó là một lần mỗi 10 phút trong thời gian thức. Hãy tự hỏi, điện thoại đang phục vụ tôi hay tôi đang phục vụ điện thoại? Giải độc kỹ thuật số và tĩnh lặng. Trong thế giới ồn ào của thông tin, tĩnh lặng trở thành một thứ xa xỉ. Nhưng tĩnh lặng không phải là sự vắng mặt của âm thanh. Tĩnh lặng là sự bình an của tâm hồn giữa mọi ồn ào. Thử thách bản thân với giải độc kỹ thuật số định kỳ. 1 giờ mỗi ngày không có thiết bị điện tử. 1 buổi mỗi tuần hoàn toàn ngắt kết nối với tất cả thiết bị điện tử. 1 ngày mỗi tháng trong thinh lặng. Ban đầu sẽ khó chịu. Tâm nghiện dopamine
từ sự nhắc nhở sẽ nổi loạn, nhưng dần dần bạn sẽ tìm lại được sự tự do đã mất. Cộng đồng tâm linh trực tuyến và gián tiếp. Con người là sinh vật xã hội. Chúng ta cần cộng đồng để phát triển, đặc biệt trên con đường tâm linh. Trong Phật giáo, cộng đồng tu tập là một trong tam bảo cùng với Phật và Pháp. Điều quan trọng là tìm được những người cùng chí hướng, những người hiểu và ủng hộ hành trình của bạn. Nhưng hãy cẩn thận với việc dùng tâm linh để tránh né vấn đề thực tế, vì cảm thấy mình cao hơn người khác vì tu tập. Cộng đồng tâm linh thực sự là nơi mọi người cùng nhau phát triển trong khiêm tốn và từ bi, không phải ganh đua hay phán xét. Phần 7. Những bài học từ các bậc thầy. Từ Đức Phật con đường trung đạo. Trước khi giác ngộ, Thái tử Siddhartha đã trải qua 2 thái cực sống xa hoa trong cung điện và khổ hạnh cực độ trong rừng. Cả hai đều không mang lại giác ngộ. Ngài nhận ra con đường giác ngộ không phải là cực đoan, mà là quân bình, con đường trung đạo. Điều này có ý nghĩa gì với chúng ta? Không cần từ bỏ mọi thứ để tu tập, nhưng cũng không chìm đắm trong vật chất. Không cần ngồi thiền 10 tiếng mỗi ngày, nhưng cũng không bỏ bê hoàn toàn. Không cần ăn chay trọn đời, nhưng cũng nên có ý thức về những gì mình tiêu thụ. Trung đạo là tìm điểm cân bằng phù hợp với hoàn cảnh và khả năng của mỗi người. Từ Lão Tử, vô vi và dòng chảy. Lão Tử dạy về vô vi, hành động không hành động hay hành động phù hợp với dòng chảy tự nhiên. Nước là biểu tượng hoàn hảo cho vô vi. Nước mềm mại nhưng có thể xuyên thủng đá cứng. Nước không tranh đấu nhưng không gì cản được. Trong cuộc sống, vô vi có nghĩa là biết khi nào nên hành động và khi nào nên chờ đợi. Không dùng sức mạnh thô bạo mà dùng trí tuệ và kiên nhẫn, thuận theo dòng chảy thay vì chống lại. Điều này không có nghĩa là thụ động hay lười biếng. Vô vi là hành động với sự nhạy bén và hài hòa với hoàn cảnh. Từ Rumi, tình yêu như con đường. Rumi, nhà thơ Sufi thế kỷ 13, xem tình yêu không chỉ là cảm xúc mà là con đường dẫn đến chân lý tối thượng. Ông viết, lý trí nói rằng thế giới này có 6 hướng. Tình yêu nói rằng có một con đường không có hướng nào cả. Tình yêu ở đây không chỉ là tình yêu lãng mạn, mà là tình yêu vũ trụ, tình yêu với sự sống, tình yêu với chính sự tồn tại. Khi tim mở rộng trong tình yêu, mọi ranh giới tan biến. Không còn ta và người, không còn trong và ngoài, chỉ còn một sự hợp nhất mầu nhiệm. Phần 8. Tâm linh và khoa học hiện đại. Khoa học thần kinh và thiền định. Trong 20 năm qua, khoa học thần kinh đã chứng minh những gì các thiền sư biết từ hàng nghìn năm. Thiền định thực sự thay đổi não bộ. Richard Davidson từ Đại học Wisconsin đã quét não của các thiền sư Tây Tạng và phát hiện hoạt động sóng gamma cao bất thường, dấu hiệu của ý thức tỉnh táo và hạnh phúc sâu sắc. Sarah Laya từ Harvard phát hiện chỉ 8 tuần thiền định có thể làm dày vỏ não ở vùng liên quan đến sự chú ý và xử lý cảm xúc. Nhưng quan trọng hơn những con số là trải nghiệm sống của hàng triệu người. Thiền định giúp họ bình an hơn, tập trung hơn, hạnh phúc hơn. Vật lý lượng tử và ý thức. Vật lý lượng tử mở ra một cách nhìn mới về thực tại, rất gần với triết học phương Đông. Nguyên lý bất định Heisenberg cho thấy ta không thể quan sát thực tại mà không làm thay đổi nó. Thí nghiệm Heike cho thấy hạt có thể ở nhiều nơi cùng lúc cho đến khi được quan sát. Sự rối lượng tử cho thấy các hạt có thể kết nối tức thời bất kể khoảng cách. Những phát hiện này cho lại những gì các bậc thầy tâm linh đã nói. Ý thức và vật chất không tách biệt, người quan sát và cái được quan sát là một. Kết luận, hành trình không có điểm đến. Phát triển tâm linh không phải là một đích đến mà là một hành trình. Không có một ngày nào đó bạn thức dậy và nói xong rồi tôi đã giác ngộ. Mỗi ngày là một cơ hội mới để tỉnh thức hơn một chút, từ bi hơn một chút, trí tuệ hơn một chút. Đừng so sánh hành trình của mình với người khác. Con đường của mỗi người là duy nhất. Đừng vội vàng. Hoa sen nở trong bùn nhưng cần thời gian. Đừng quá nghiêm khắc với bản thân. Tu tập với niềm vui, không phải gánh nặng.
Và quan trọng nhất, hãy nhớ rằng tâm linh không phải là điều gì đó xa vời hay cao siêu. Nó hiện diện trong từng hơi thở, từng bước chân, từng nụ cười. Như thiền sư Linji đã nói, không có gì cần làm, chỉ cần là chính mình. Nhưng để là chính mình một cách trọn vẹn và tỉnh thức, đó chính là công việc của cả một đời người. Tôi mời bạn bắt đầu ngay hôm nay, không phải ngày mai, không phải sau khi đọc thêm một cuốn sách nữa, không phải khi có đủ thời gian. Ngay bây giờ, với một hơi thở có ý thức, với một nụ cười chân thành, với một hành động từ bi. Đó chính là cách phát triển tâm linh trong cuộc sống hàng ngày. Nếu bài viết này đã chạm đến trái tim bạn, nếu bạn cảm thấy một tiếng gọi nào đó từ sâu thẳm để bắt đầu hoặc đào sâu hành trình tâm linh của mình, đừng để khoảnh khắc này trôi qua. Hãy đăng ký theo dõi kênh Học viện Thánh Nhân ngay hôm nay để nhận những bài học sâu sắc hàng tuần giúp bạn sống an lạc và trí tuệ hơn mỗi ngày. Hãy chia sẻ video này cho những người thân yêu đang tìm kiếm ý nghĩa cuộc sống. Và quan trọng nhất, hãy bắt đầu thực hành ngay những điều đơn giản nhất, một hơi thở, một nụ cười, một khoảnh khắc tĩnh lặng. Bởi vì hành trình ngàn dặm luôn bắt đầu từ bước chân đầu tiên, và bước chân đó chính là ngay lúc này.